nói cậu nha, má nướng mà không bằng than. Dạ. Tôi bán ngày này nói đúng cho là cũng lâu lắm rồi. Cái tụi nó đi ra ngoài Nguyễn Trãi á, tụi nó ghé vô cái quán nó ăn thử. Nó nói gì ở gì, con ghé vô quán bánh mì sandwich mà nó nướng bằng cái lò mà không ngon đâu chị ơi. Vui gì rồi. Đó. Xin chào cả nhà. Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Vim Food Travel. Hiện tại thì ngày hôm nay Phú đang ở chợ Thiết, quận 11, đường Phó Cơ Điều và đường Tân Phước. Ngày hôm nay tụi mình muốn ghé thăm và ủng hộ cho một cô bán một xe bánh mì sandwich ở đây, cũng rất là lạ và đặc biệt để gửi đến cho cả nhà. Thì đây là địa điểm do hai bạn nữ là bạn Quỳnh và bạn Nhi gửi đến cho tụi mình. Hy vọng là một lát hôm nay cô sẽ có bán để mà quay chia sẻ cho cả nhà. Thì được biết là 11 giờ là bắt đầu cô sẽ đẩy ra, cô sẽ đậu ngay chỗ góc đường Phó Cơ Điều, đường Tân Phước, ngay tiệm vàng Kim Sang để mà cô bán. Thôi thì bây giờ chắc là đợi cô xuất hiện rồi mình sẽ quay chia sẻ cả nhà nha. Rồi, cả nhà đừng quên like, share cũng như nhấn nút subscribe để ủng hộ kênh nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Mưa lũ Sài Gòn suốt đêm qua, sáng hôm nay đã thấy nắng dở đầu. Chưa kể khói bụi và kẹt xe vẫn không làm trùng chân những lượt người kéo đến mua sắm ở tiệm vàng Kim Sen số 131 Phó Cơ Điều, quận 11. Nhưng mấy ai để ý tới chiếc xe bánh mì không tên, tuềnh toàng, khép nép ngay bên cạnh. Mỉa mai thay, nó như một bức tranh mang hai trường phái khác biệt trước mắt bọn mình. Chủ nhân của chiếc xe bánh mì đó lại mang một cái tên rất đẹp, cô Mỹ Anh, với món bánh mì sandwich nướng nhân ngọt chỉ 10.000 một cái, với các loại nhân như mứt dâu, bơ sữa đường, bơ đậu phộng hoặc nhân cay giá sẽ thay đổi tùy bữa. Một món ăn thành thật mà nói vừa quen vừa lạ, nên bọn mình không biết nên xếp là món ăn chính hay ăn chơi. Ấy vậy mà khi bánh sandwich được nướng trên lửa than hồng cùng nước sốt nhà làm sền sệt, thơm béo, nó ngon đến lạ lùng. Cô Mỹ Anh năm nay 65 tuổi thì hết 12 năm nuôi chồng bị liệt nằm một chỗ thật chua xót. Cô bán nhà, bỏ thành phố về Cần Duộc mưu sinh. Rồi thì chú mất, đặt dấu chấm hết cho cuộc đời bệnh tật đầy đau khổ. Cái bi kịch trong bi kịch chính là nó không bao giờ dừng lại, thậm chí khi người ta bế tắc nhất. Rồi cô lại lên lại Sài Gòn. Cô thử bán vé số, nhưng lại bị người ta lừa mất hết cả vốn liếng, những đồng tiền cuối cùng. Biết nói sao đây, cuộc đời cô người ta không gọi là tha hương, nên gọi là vô phương mới đúng. Cô vay mượn rồi quay lại bán món bánh này, cứ vậy mà cầm cự, qua ngày, qua tuần, rồi cũng được hơn 2 tháng. Tầm 11 giờ trưa đến 2 giờ chiều cô đẩy xe ra đây bán. Sau đó là chung cư Tân Phước đến 4 giờ chiều. Bánh mì còn thì lại cắt cụm đẩy dần dần về khúc chùa Vạn Phước. Không phải là hè nên cô chỉ bán thứ Bảy và Chủ nhật. Những ngày còn lại trong tuần thì cô bán nước ngọt, trà sữa trước cổng trường học. Không biết cô bán lời lãi bao nhiêu, có đủ trả tiền thuê nhà, kiếm đủ bữa ăn cho bản thân hay không. Tụi mình không nỡ hỏi,
Vì những dòng nước mắt tủi thân trên gương mặt chằng chịt nếp nhăn ấy đã đủ làm miếng bánh mì trong miệng mặn đắng mất rồi còn đâu. Ngồi đợi lộn chỗ rồi cả nhà ơi. Bữa nay cô đổi đường, cô đi từ trên kia xuống đó nè. Tiệm vàng Kim Sen nha cả nhà, 131 Phó Cơ Điều. Cái đường chỗ này cả nhà đi cẩn thận vì cái xe ở đây nó một chiều, nó hơi hỗn loạn tí xíu đây. Dạ chào cô, chờ nãy giờ con đợi cô nãy giờ đợi bên kia. Bữa nay đi trưa. Dạ. Bữa nay bánh gà lò trưa đó con. Trà mới đi tới đây, chứ mọi bữa là chắc mày là ở đây rồi. Dạ. Cả nhà ơi, nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay cô Mỹ Anh. Dạ, con chào cô. Thì như nãy con chưa có xin phép cô và chia sẻ thì có hai bạn nữ đã từng ăn của cô chia sẻ xe này của cô. Hôm nay con tới đây con ủng hộ cô và chia sẻ cho mọi người cùng được biết. Con không biết là cô bán ở đây lâu chưa cô? Dạ bán đây cũng lâu rồi con. Mấy năm rồi con? Dạ, nếu mà tính ra là dì buồn quá, thành ra dì mới mới đẩy lại cái xe bán. Tại vì cũng như là các quen á. Dạ. Mấy cháu nói thôi dì thời gian dì đi bán vé số gì cho người ta gạt lấy hết tiền rồi dì quá cổ luôn. Không có tiền. Ủa nhưng mà hồi trước là dì bán một thời gian rồi chú bị liệt á. Dạ. Rồi nằm ở nhà 12 năm. Rồi dì mới nghỉ bán bánh mì rồi dì đi bán cái số rồi bị người ta gạt hết trơn tiền. Trời. Bị người ta lấy hết trơn, thành ra hết vốn luôn. Rồi dì mới buồn quá, dì không dám đi bán cái số nữa. Dạ. Rồi bạn nói mấy đứa cháu đông lắm, quen cũng như là ăn khách hàng quen đó con. Dạ. Nói thôi giờ dì bán lời nghề bánh mì đi, dì đừng đi bán cái số nữa. Dạ. Chứ mà dì cứ mất tiền nhiều quá là dì đâu có khả năng đâu dì trả cho người ta. Dạ. Mình thiếu người ta đâu có cho mình thiếu đâu con. Dạ. Đó, thành ra dì mới là bán lợi mấy 2 tháng nay đó. Chứ dì nghỉ 10 mấy năm rồi. Dạ. Rồi thôi bây giờ cho con hỏi giờ bán của dì đi. Dì bán từ mấy giờ ha? Dì bây giờ bán ở đây tới 2 giờ là dì đi xuống Tân Phước á. Dạ. Chung cư Tân Phước ngó qua bên đường. Là ở phường 7 á. Phường 7 chung cư Tân Phước á. Chung cư Tân Phước. Dạ, ngó qua bên đường. Dạ. Đó là dì bán cho khách hàng đồ á. Rồi khách vãng lai cũng quen. Dạ. Đó, ghé vô ăn tới là chiều dắt khoảng 4 giờ mấy là dì bắt đầu là tới cái đường đó là xuống chùa Vạn Phước á. Dạ. Là dì cũng bán một hơi luôn rồi dì bắt đầu là đi xuống chỗ bán mấy người bán mà giày dép đồ và 3 cái vật liệu đó. Dạ. Dì cũng ngưng bán một hồi rồi dì tới đậu ngay bên cây xăng Trà Tiết ba bên đường dì bán một hơi luôn rồi. Dạ. Là dì đi về rồi. Dạ. Dì nào cũng như người đó thôi. Dì có xài điện thoại không? Dì không biết xài. Không biết xài hả? Trời. Nói chung là thôi thì cứ 11 giờ là dì sẽ đẩy ra đây. Bán tới 2 giờ là dì lại đẩy qua chung cư Tân Phước. Rồi tới 4 giờ là dì bắt đầu đẩy dọc đi ở ngay cái chỗ mấy cái khu bán đồ vật liệu. Rồi thì cái món ngày hôm nay cũng rất là quen thuộc với cả nhà thôi, đó là món bánh mì sandwich đây. Cả nhà qua đây thấy thì dì chuẩn bị rất là kỹ càng, dì để đậy cái kiến lại nè. Mà con thấy cái phía trước á, sao dì không mượn kiếm cái viết cái gì á, viết lên. Dì định là đi in một tờ giấy đó mà Dạ. nhưng mà kẹt tiền mà mắc quá thành ra dì cũng không có đi làm. Dạ. Cũng như là mấy bạn hàng quen cũng nói dì đi in tờ giấy, dì để cái tên là bánh tuổi thơ rồi bán bánh mì sandwich những nhân gì á, dì Dạ. cũng cho người ta làm vô rồi mình phải đi ép nợ nữa. Dạ. Ví dụ mà lỡ mà dì không có thời gian mà dì làm mấy cái kỹ á, mình ra cái mấy tiệm photo á làm có mấy ngàn, mình lấy cái giấy A0 cũng được, cái gì mình lấy làm 2 tờ mình dán lên. Nói con nghe, nếu mà mình lấy giấy không mình dán
trời mưa xuống cái là nó cắt tươi và gì bị rồi, thành ra thì phải đi ép nhựa lại. Đúng rồi. Ép kính nó lại, thành ra có mưa nó cũng không ướt đó con. Dạ. Đó, cái lý do như vậy. Đúng đó. rồi. Thì bây giờ là sandwich này là hiện nay là ngày hôm nay là dì bán có mấy loại nhân? 3 loại nhân, là nhân gì với nhân gì vậy gì? Đậu phộng, Đậu phộng. bơ sữa đường. Đậu phộng là cái nào gì? Đây. Dì múc lên cho con coi nha. Đây. Đậu phộng này là tức là dì mua đậu phộng về dì làm nấu. Dì múc lên muỗng để cho con coi nha. Đó, cả nhà. Cái muỗng gì đập dẹp nữa lại luôn. Nếu mà không đậm vậy mình đâu Nó có không có khó phết. Dạ. có tông đường. Đó là nhân đầu tiên. Rồi cái nãy viên thứ hai. Sữa đường. Bơ sữa đường là bơ đây. Đường. Sữa là sữa Vương Nam. 3 loại. Rồi nhân thứ ba. Nhân thứ ba nãy thấy thương lắm gì cả nhà ơi, vì mở ra mà bị chặt quá nó đổ hết nửa hũ luôn, còn có nửa hũ à. Vậy coi như là bữa nay là bán có nửa hũ nhân dâu à, đúng không gì? Hiện nay là dì đang sống ở đâu rồi, dì đẩy ra đây dì bán? Mướn phòng. Dạ. Ở con. Dạ. Mướn phòng những chỗ. Dạ. Bán sống tại nhà. Có ở gần đây không dì có? Ở dưới quận 11. Dạ dưới quận 11. Dạ. Cái nhà xa lắm, nhà tuốt không được. Dạ. Tại vì chú mắc rồi là chia cho được nhiêu thì cũng có bằng kệ mình mua căn nhà, nếu mà mình có chết mình cũng có căn nhà con à. Dạ. Mình nghĩ ở chỗ đó đó. Ra. Rồi bây giờ chị làm cho con 3 loại nhân luôn đi. Là 2 cái kẹp lại đúng không gì? Dạ. Rồi chị làm. Đây. Trong khi mình phải nướng cái bánh mì nó rất là nó xốp. Dạ. Bánh, nó rất là ngon. Nếu mình không nướng mình chét cho ăn như vậy á, cái bánh nó mềm nhưng mà ăn nó ngán, không ăn nổi. Dạ. Đó, thành ra mình phải xài than tốt để nướng cái bánh cho nó giòn xốp bánh. Cái này giống như ở bên nước ngoài cả nhà. Coi phim chúng ta thấy buổi sáng bỏ 2 cái bánh vô cái máy á, bấm về cái nó tưng lên. Nói cậu nha, máy nướng mà không bằng than. Dạ. Tôi bán ngày này nói đúng cho là cũng lâu lắm rồi. Cái tụi nó đi ra ngoài Nguyễn Trãi á, tụi nó ghé vô cái quán nó ăn thử. Nó nói gì ở gì, con ghé vô quán bánh mì sandwich mà nó nướng bằng cái lò mà không ngon đâu chị ơi. Mua gì rồi. Đó. Vậy dì làm cái nhân gì trước? Đậu phộng. Bây giờ chị làm đậu phộng. Đậu phộng là cũng sẽ có bơ. Dạ. Có bơ nó rất là ngon. Dạ. 3 loại nhân này là đều cùng một giá hết hả gì? Hay là khác giá? Đâu khác giá chứ. Dạ. Khác giá. Rồi bơ đậu phộng là bao nhiêu nè? Bơ đậu phộng là mình nói đúng cho mình về mình làm mình cũng làm sao nói giá được, tới trăm mấy ngàn lận. Dạ. Trăm mấy ngàn. Dì bán một cái gì là bao nhiêu nè? Một phần vậy là 10 ngàn. Một phần 10 ngàn là bơ đậu phộng. Bơ đậu phộng, còn bơ sữa đường cũng 10 ngàn. Rồi cũng là phần nào cũng là 10 ngàn một phần. Dạ. Đấy như vậy. Mất con. Vì có một cái nhân cay vé nữa nhưng mà vé nhưng mà mấy này tay đau quá không có làm được nổi rồi. Dạ. Chịu thua rồi cái con bữa nay. Chứ làm cay vé rất là ngon. Ok lắm. Làm như ngồi là bán hết như ngồi à. Vậy coi như là mỗi bữa đó là coi như là mỗi ngày là dì bán tới 4 loại nhân luôn đúng không dì? 4 loại nhân. Dạ. Ủa là sao anh biết ở đây? Anh biết cô bán? Dạ em bán ngay trong đây. Đây là khán giả của kênh luôn cả nhà ơi. Ủa nãy là em mua là cái gì? Đầy đủ luôn. Hay là bơ đậu phộng nữa rồi. Đầy đủ thì chắc đâu không có phải kẹp dâu vô đâu. Không. Là bơ sữa đường này nọ. Cái này là ngon. Chứ nếu mà mình bây giờ cái loại này mà mình bỏ dâu vô ăn là không ngon. Dạ. Đó. Cái nào theo cái đó nó mới biết cái gia trị cái nào ngon hay không ngon. Dạ. Ở đây là chợ dân cả nhà cũng thông cảm nha, có cái lò phát bán rau ở trong. Bơ sữa đường. Bơ sữa đường. Đó, bơ sữa đường.
Cái này là rắc cái gì cơ? Đường. Đường, bơ, sữa đường. Cái này cũng 10.000, nhưng mà cái này thì chắc sẽ rắc sữa nhiều hơn. Đúng rồi, bơ nhiều, sữa nhiều. Nhưng mà từ đâu hồi trước là từ đâu là cô lại chọn bán món này vậy cô? Tự mình chế ra thôi. Tự mình chế ra. Ok. Mà phải có cái lý do gì để cô tự nghĩ ra không? Có chứ. Dạ. Tại vì cái hoàn cảnh mình cái bằng quá khổ. Dạ. Ông nhà mình cái bằng tai biến bị liệt là sớm quá. Dạ. Một mình gì mà để tranh chấp mấy đứa con. Dạ. Cô hiểu không? Dạ. Đó. Thành ra cũng bằng cái này cũng là chờ thiết. Bởi đây khách hàng nói con nói gì nghe. Con thì con chưa bao giờ con thấy người nào bán món hàng cũng như của dì. Dạ, mà đầu rồi. tiên là có một mình dì bán. Thời gian là dì cũng có nghĩ rồi nghĩ làm sao, nghĩ lý do gì, nghĩ lý do là ông nhà gặp chuyện. Dạ. Ra dì nghĩ ăn chấp ông. Dạ. Rồi là có người cũng đi bán như gì mà con biết là khách quen đó là nó nói gì ơi, nói thiệt cho gì á, có mình gì bán là tụi con đồ ăn thôi, chứ có người đó bán là cũng bán không được. Dạ. Bán một ngày thôi là ngày thứ hai là không thấy tới nữa, đâu có ai ăn. Chà, vậy coi như là xe này của dì là có thâm niên là hơn 10 năm rồi ha. Trời ơi, tính ra là 10 mấy năm. 10 mấy năm. Dì đã bán rồi, dì nghỉ rồi, bây giờ dì bán lại. Buộc phải lên đây để đẩy xe lên đây bán lại. Bởi vì có hoàn cảnh gì bắt buộc rồi, phải chịu thôi. Dạ. Đang làm thì Rồi. Bây giờ là cái này là dâu. Cái này bơ đậu phộng, chưa. Chưa. Bơ phộng nãy là làm rồi, tại vì bán cho mình nhường cho khách. Cái này cũng xong rồi, nửa cái này nữa là xong rồi. cô bán ngày nào thì quá. Cô bán đúng rồi, cô bán là ngày nào cô cũng bán hay sao cô? Bây giờ là con nói gì cũng nói thiệt tình. Dạ. Bây giờ là hè là ngày nào gì cũng bán. Hè ngày nào gì cũng bán. Tại vì hè không có học sinh. Dạ. Giờ hiện tại là tại vì hoàn cảnh gì quá khổ, bây giờ gì phải bắt buộc như vậy, thì kiếm cái bằng trái cơm, cái bằng kiếm tiền để trả tiền nhà. Dạ. Cho nên ban ngày là gì bán là con thấy xe này nè, là gì bán nước ngọt. Bán nước ngọt. Bán nước ngọt ở trường á. Ở trường học. Rồi trường học sinh đó nghỉ rồi gì phải gán mà đẩy xe đi bán bánh mì 2 ngày, thứ bảy chủ nhật. Dạ. Rồi là 2 ngày. Ồ. Chứ hè là nhà nào gì cũng bán hết đó. Hè là ngày nào cũng bán. Giờ là như vô học lại rồi. Như là chị chỉ bán 2 ngày, thứ bảy và chủ nhật. Đúng rồi. Giờ tới hè thì Tới hè là nhà nào cũng ngày bán. nào gì cũng bán hết. Đây, xếp vô tầm nè cả nhà. Cảm nha. Vô tầm đúng không gì? Châu Tầm, Châu Đà Lạt á. Dạ. Cái này thì là với sữa. Sữa dâu. Sữa dâu, không có bơ. Không. Sữa dâu, theo sữa dâu nó mới ngon cái bánh. Dạ. Bỏ bơ vô là không có đúng đâu. Còn mùi vị là không có ngon. Chung là dì đã thử hết rồi, dì phối hợp hết. Trước khi gì ra nghề gì phải mình phải thử coi ra sao, cái vị ra sao. Đó, ăn rồi làm sao nó ngon không, hoặc sao mình mới bán được. Đây dì cho con coi, có cái nhân dâu luôn nè cả nhà. Đó, trái dâu nè. Dâu tằm. Dâu tằm 10.000. Ok. Rồi. Cái chiều mà gì đi ở đây gì đi xuống là bạn hàng tiệm vàng ra. Tiệm vàng cũng ra đâu. Vậy đỡ quá. Trời cũng thương vì năm nay cũng 67 tuổi rồi. Dạ. Có con cái nhà con vô phước. Dạ. Coi như vậy trên đây coi như ở con mình. Ở mình. Nó có chồng mà nhưng mà nó nghe lời chồng quá. Phải không, mình buồn thôi, tự mình sống. Nào mà mình cái bằng sống tới ngày nào mình ra đi rồi là thôi. Dạ. Chứ giờ hỏi con giờ mình muốn bán làm sao mà có cơm ăn.
mình phải có kiếm tiền chứ. Dạ. Tội gì quá. Rồi cả nhà ơi, thì sáng giờ ngồi đợi thì rốt cuộc cũng đã có bữa ăn sáng. Thì nói chung là nãy giờ quay thì mình cũng rất là xúc động với những gì mà cô kể. Một lát mình sẽ chia sẻ thêm về cái vấn đề này để cho cả nhà có thể hiểu rõ hơn, rộng hơn một tí xíu và thông cảm hơn. Thì nói chung là bây giờ cô bán là chỉ có 2 ngày thôi, thứ Bảy và Chủ nhật 11 giờ đến 2 giờ cô sẽ bán ở đây. Rồi cô sẽ đẩy qua chung cư Tân Phước, thì có gì mọi người tới sau cái giờ đó thì mọi người hỏi những người ở gần đó thì chắc những người ở gần đó sẽ biết cô và chỉ chỗ cho cô. Rồi cô sẽ đẩy dọc đi ở ngay chỗ đường Tân Phước và những cái đường Vĩnh Viễn này nọ để cô bán thêm. Rồi chắc bây giờ thì Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà, cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức bánh mì sandwich. Sự cái đơn giản nhất đi là bơ sữa đường. Đó, bánh cô nướng cháy lên nè. Này, cái này đơn giản thôi, cái này để mình bẻ phân nửa ra nha. Thôi cầm nguyên cái về ăn trước đi. Không, đúng là cái món này là món ấu thơ thiệt á. Hồi nhỏ chúng ta thường mua về hoặc là mua lẻ về rồi có cái hũ bơ đậu phộng ở nhà rồi phết lên ăn. Thậm chí bây giờ lớn rồi thấy cũng có nhiều người là cũng thích ăn như vậy. Hồi nãy mình quên hỏi cô, tại cô nói là phải đi lấy, đợi bánh ra để cô đi lấy. Nên cái bánh này của cô nó xốp rồi. Cái bơ của cô ăn không có bị béo quá, ngon, nó vừa phải. Trong chợ Nãy định ăn bò ngũ bụi á mà nắng quá, thấy ở bên này có ngồi uống nước rồi. Trong chợ này bán quá nhiều thứ luôn. Không có buồn. Rồi bây giờ tới cái bơ đậu phộng. Thì hồi nãy cái bơ sữa đường á, thực ra cô phết rất đều tay nha cả nhà. Mặc dù cái bơ sữa đường nói chung là ăn cái vị ngọt nó rất là dịu, nó vừa phải, nó không có bị ngọt quá nhiều đường hay là quá khó ăn. Nói chung chiếc bánh nó dễ ăn lắm. Bây giờ bơ đậu phộng thêm thì chắc sẵn rồi cái độ bùi bùi và béo thơm nó sẽ nhiều hơn rồi. Mà trước khi ăn cái này thì mình sẽ chia sẻ về cái vấn đề nãy mình nói về cô nha. ok. Thì cái này là tụi mình đi nhiều, tụi mình cũng gặp thì và cũng có thấy những cái phản ứng hoặc là những cái comment của nhiều người và nói về cái vấn đề đôi khi là thấy cái việc giống như là cô chia sẻ, cứ hễ hỏi tới thì họ lại có một cái suy nghĩ là đôi khi người này sao cứ nói tới mà kể khổ nhiều quá, kể than nhiều quá. Thì thực sự là mình tiếp xúc, mình đứng trực tiếp, mình cảm nhận được đó là cái cảm xúc thật của cô. Nói chung là đôi khi ở trong cuộc sống này, khi mà con người ta ở một cái đường túng quẫn á và tìm thấy một cái phao để mà cứu lấy thì họ giống như họ cố bám lấy. Cho nên và cũng khi mỗi lần chia sẻ hoặc là những cái chuyện đó nó đã quá diễn ra, nó để lại sâu trong cái tâm khảm của cô quá sâu đậm đi, cho nên cô không có kìm nén được cảm xúc mỗi khi nhắc lại từ người chồng và từ người con gái của mình. Thì cái này mình chia sẻ để cho cả nhà có thể hiểu rõ hơn và thông cảm hơn. Đừng có nghĩ là đôi khi là sao cái cô này, sao cái gì này thấy cứ nói cái kia thì bình thường, mà đến khi mà chia sẻ thì kể này kể lệ cái nọ, thì mong mọi người hiểu thông cảm cho cô về cái vấn đề đó nha. Rồi bây giờ mình ăn cái này thôi. Mình cũng xúc động về cái việc đó đó. Xé ra. Có bò phộng ăn ngon rồi. Thơm. Dễ ăn ghê. Đâu vậy, cái bánh trước rồi cho cả nhà thấy kỹ cái bơ coi.
Ngon mà ông Ánh. Rồi ly dừa luôn. Ngon. Lần thứ hai cả nhà ơi, nói chung là bị hư cho nên mới qua mua lại một cái nhân siro của nhân dâu tằm của cô. Rồi thì bây giờ mình nhìn lại ha. Hu. Chung là 10.000 nhưng mà cô nướng kỹ lắm, cô nướng từng cái, cô phết xong một cái này rồi cô lại nướng cái khác, cô lại phết lên. Và đặc biệt nha, mà hồi nãy nói chung là nhìn cái nhân dâu này mình thấy thương cô á. Nãy trước khi quay cô mở ra tự nhiên bị đổ hết nửa hũ, là coi như là lỗ nửa hũ dâu ngày hôm nay rồi đó. Và đặc biệt nha, cái sốt dâu này nè cả nhà, vừa mở ra hay là lúc cô phết á, cái mùi nó rất là thơm, nó tỏa ra, nó bay lên ngào ngạt lắm. Đây, vậy ăn thôi. Rồi. Ăn đi. Mà thật sự là cái này phải ăn nóng mới ngon. Nếu mà mua một lát hồi chúng ta ăn á, thì nó cũng sẽ nó chỉ giảm độ ngon lên một tí xíu thôi. Nhà mà ai có đồ nướng thì chúng ta nướng sơ lại. Mứt dâu Đã thiệt. đó. Cái này nó ngọt. Nói chung là ba cái nào cũng ngọt hết, nhưng mà nó không có phải dạng ngọt gắt cổ hay là ngọt bám lại quá nhiều. Cái bánh thì nó xốp, nó nhai nó rất là dễ trôi, nó không có bị khó nhai, dính khiến mình dễ mắc nghẹn, không có cái gì đó. Và ăn cái này nè, nó nhiều nước ghê, nó mọng nước á cả nhà. Còn vì cái sốt dâu rồi còn vì cái sữa nó hòa tan ra, cho nên khi ăn nó ướt lắm. Cảm nhận cái vị ngọt chua ngọt. Cái này không phải mình tép, mình đang gọi là sao, làm mút cái sốt. Hết luôn không? Ghê vậy? Căng đấy. Rồi, xong rồi cả nhà ơi, ngày hôm nay đã giới thiệu được xe bánh mì sandwich này gửi đến cho cả nhà. Cảm ơn Nhi và Quỳnh đã chia sẻ cho anh về xe bánh của cô. Con cũng cảm ơn cô đã giúp tụi con có buổi quay ngày hôm nay. Thì ăn xong rồi thì bây giờ phải tính tiền thôi. Hồi nãy con ăn 4 cái đúng không con? 4 cái. Rồi, đây con gửi cô 50 luôn. Thôi con. Rồi, cái đó là con tính tiền, còn cái này là thôi con. Giờ còn cái này là cái một chút quà nho nhỏ của các mạnh thường quân. Nó nhờ con thì con gửi cho cô, hy vọng là cô sẽ trang trải được phần nào trong cuộc sống. Dạ. Cảm ơn. Con chúc cô nhiều sức khỏe, cô giữ lúc nào cũng giữ cái cảm xúc, đừng có quá xúc động nha cô. Cảm ơn con. Dạ. Rồi thời con quên hỏi cô là cô từ thứ hai đến thứ sáu là cô bán từ mấy giờ đến? Không, thứ bảy chủ nhật. Không, thứ bảy chủ nhật là cô bán cái này, nhưng mà thứ hai thứ sáu cô bán nước với lại trà sữa là ở đâu? Ở chỗ dưới ra đường 3 tháng 2. Đường, nhưng mà cái khúc nào hả cô? Chỗ mà trường Phú Thọ. Trường Phú Thọ. Là nước và trà sữa. Rồi thì cả nhà nếu mà thứ hai thứ sáu cả nhà có đi ngang thì ủng hộ cô nha, và nhớ là hè thì cô sẽ bán ngày nào cũng bán cái này, còn không phải hè thì chỉ có thứ bảy và chủ nhật cô bán thôi. Dạ. Rồi xin hẹn gặp lại cả nhà những video hấp dẫn kế tiếp. Đừng quên một món ngon sẽ ngon hơn khi chúng ta thưởng thức cùng người thân bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những video hấp dẫn kế tiếp. Dạ, thì cũng cảm ơn hai con nha. Dạ. Có lòng tới đây thì cũng rất là bằng vui. Và cái sự mà tụi con chia sẻ cho cái cảnh gì. Dạ, không có gì nữa gì.
Cảm ơn cô nhiều. Dạ rồi.